Chắc Quốc Thuận không phải giới thiệu nhiều, bởi vì khán giả đài truyền hình rất là quen thuộc với một chàng diễn viên cao to có một cái tên nó là rất dễ thương, đó là Bezzo. Và bây giờ có thể Bezzo giới thiệu về mình chút xíu. Xin chào tất cả các quý vị khán giả đang xem chương trình Vợ Chồng Son. Mình tên là Bezzo và công việc hiện tại mình là diễn viên. Hết rồi. Xin chào quý vị khán giả, mình tên là Quỳnh Trâm. Nghề nghiệp chính hiện tại có lẽ là vợ. Làm vợ. Dạ. Bezzo lớn hơn Quỳnh Trâm bao nhiêu tuổi? Dạ, em lớn hơn Quỳnh Trâm 3 tuổi. Dạ em lớn hơn Joe 3 tuổi. Nhưng mà nhìn Quỳnh Trâm thì lại thấy là nhỏ. Nhìn trẻ. Dạ. Con đã từng bị lầm tưởng mà lúc đầu con nghĩ là chắc 18, 19 hả. Tìm hiểu ra thì mới tá quả ra là lố một chục. Quỳnh Trâm quen Bezzo chắc có lẽ là coi tivi, coi phim ảnh là biết ảnh cho nên quen đúng không? Thực tình thì em không có biết về Bezzo trước khi mà quen nhau. Tại vì lúc đó em mới về Việt Nam được khoảng một thời gian ngắn. Mà nhiều đó là Bezzo chắc chưa vô showbiz hả? Dạ không, vô rồi, nhưng mà thật ra là vợ của con á là bản tính là không có mê những người trong showbiz và đặc biệt là không mê trai đẹp, cho nên là con may mắn, con xấu cho nên là được vợ mê. Cho nên người ta nói là ghét của nào trời cho của đó. Đó rồi sao nữa? Dạ hôm đó là vào một buổi tối thì em đang ngồi ở bên khu phố Tây, em đi với mấy người bạn. Vô tình lúc đó em thấy Joe đi tới, mà em cũng chả biết là ai nữa. Nhưng mà trong cái suy nghĩ lúc đó thì em thấy là ấn tượng nó rất là thoáng qua. Ta của ông ta mà tay của ông Tây, kiểu như thằng này nó là lão, nhìn như khùng vậy. Sorry em nói thẳng nha. Tại vì lúc đó là Joe mặc cái quần ngắn mang dép Lào, quần áo xộc xệch lắm, đi cà lết em cũng hơi say rồi. Bạn em mới nói là đây là hot boy gì đó, thì cái em cũng hùa theo. Ồ vậy hả, anh hot boy hả, em ngưỡng mộ anh lâu rồi cho em add Facebook với. Là em chỉ giỡn thôi, mà lúc đó em say nên cũng không nhớ rõ. Thế mãi đến chiều hôm sau á, em mới về em hỏi coi là có nhớ gì tối hôm qua không. Lúc đó Bezzo trả lời sao? Nhớ danh liền á. Thực ra là em trong cái thế là em là người bị dụ, mình cũng phải giả bộ, tại lúc mình là đang độc thân vui tính, tại sao không tìm tới một mối quan hệ mới, đúng không? Thì lại rủ cô bạn này đi tới một cái nơi gọi là nhảy nhót của giới trẻ. Thì cô này lại rất là sang chảnh và quyết định là không, em phải ở nhà, em không có đi đâu hết á. Thì lúc đó mình cảm giác là mình quê rồi, lần đầu tiên mà mình bị một người phụ nữ mà từ chối. Thế là thôi dẹp qua bữa đó, tối đó, và mình quyết định lên kế hoạch lập mưu liền, làm thế nào cưa đổ. Có nghĩa là từ cái lúc mà gặp cô bạn gái này cho đến lúc nắm tay là bao nhiêu lâu? Dạ khoảng lâu lắm, khoảng chừng tuần thôi. Một ông chồng làm trong showbiz rất là nổi tiếng, thậm các em gái nhỏ xíu rất là mến mộ, đồng nghĩa với chuyện là hai bạn chắc là trải qua rất là nhiều thử thách, thậm chí là chắc chắn rồi, phải không? cặp này chắc chắn là phải nhiều thử thách thăng trầm rồi đúng không? Cái chuyện mà cãi vã với nhau là chuyện hàng ngày, và nếu mà không cãi nhau đó là chuyện lạ, và các bạn bè của tôi cũng thấy là chuyện bất bình thường, cho nên cứ phải ủa sao hôm nay nhà mày không có cãi lộn. Nhưng mà nếu mà nghĩ mà nói tới một cái cuộc gọi là đáng lẽ là chia ly rất là lớn, là vì có thể nói là mình là một người sai ở trong tất cả các trường hợp, và chính mình là người đam mê cái gọi là cái đẹp. Cho nên Đam mê đến mức nào? Đam mê tới mức là nói dối người bạn gái. Lúc đó Lúc đó là chuyện người đúng không? chưa là vợ. Nói dối người bạn gái của mình. Anh muốn nghe em là cái lúc đó là anh nói gì với em? Thời điểm đó lòng tin em gần như là tuyệt đối. Cho nên những cái lần mà đi quay, đi chơi với bạn bè của bạn trai em thời điểm đó thì em không có bận tâm đến nhiều. Có một hôm đó em mở Facebook ra thì em thấy là Joe đang đi với lại bạn gái cũ. Trước đó thì em lại nhớ là Joe nói là đang đi quay phim chưa xong. Cái em đã hơi không thoải mái rồi, thì em mới nhắn tin là anh ơi, anh đi chơi nhưng mà đừng làm gì em buồn nha. Xong rồi đến 2 giờ mấy sáng á, em mới nhận được tin nhắn trả lời là anh về nhà rồi, anh hứa là anh rất ngoan. Trong lúc đó em cũng tin, em cố đi ngủ thì vô tình thì em lại mở Facebook ra, em lại thấy có một người bạn của tụi em, chung của tụi em luôn, tác cái hình thì
thấy Joe kiểu như là chỉ thấy nửa người thôi, là không mặc áo phía trên, rồi tắm ra giường lấy với lại gối là màu trắng. Em mới nhắn tin cho Joe, em nói ủa anh hôm nay anh ở đâu, thì Joe nói là anh về nhà quận 7. Em mới hỏi tiếp là ủa sao em thấy Tuấn tác cái hình nhìn lạ lạ, thì em thấy im luôn. Rồi em hiểu rồi, lúc đó mình bắt đầu tay chân run rẩy rồi, sốc, không biết nói sao, khóc cũng không khóc được, mà cái cảm giác nó ghê lắm, em không biết phải nói sao nữa. Thì em lấy hết can đảm luôn. Lúc đó là khoảng 4-5 giờ sáng gì đó, em phóng thẳng taxi qua bên quận 7. Khi mà bước vào nhà em hy vọng là mở cửa ra sẽ thấy rồi, nhưng mà mở ra thì không có ai hết. Lúc đó đi bỏ rơi đâu? Thì dĩ nhiên là ở bên một người khác rồi. Tức là ở nhà riêng á, thì thường là ra với gối không có màu trắng. Ra với màu trắng thường là khách sạn không, mà hiểu không? Khi mà nhắn cái tin đó cho mình thì mình đã biết được câu chuyện rồi. Nhưng mà nếu như em nói thật, nếu như là bản tính của bác Joe của những ngày trước thì cái câu chuyện nói cái câu chuyện chia tay với cả Trâm nó rất là bình thường. Nói chuyện không có cô này có cô khác không. Nhưng mà thật sự lúc đó là mình cảm thấy rất là ân hận, và mình nghĩ là mình có nên giấu hay không, hay là bằng tìm mọi cách lấp liếm nó. Và cái thời gian đó mà bác Joe quyết định là chối ngược hoàn toàn. Khi mà em biết chuyện như vậy á, thì sáng hôm sau Joe có nhắn tin tiếp tục nói dối tiếp, là nói là anh ở khách sạn với bạn đánh bài, sợ em giận nên anh không nói. Là suốt 4-5 ngày đó Joe liên lạc với em, nhắn tin cỡ nào em cũng không trả lời hết. Cũng xin lỗi này nọ, em vẫn chưa thay đổi. Thì Joe mới nói là thôi thì bây giờ anh nghĩ mỗi tuần mình nên có một buổi họp với nhau, những gì mà em không thích anh làm á, anh thì em cứ nói ra, anh sẽ thay đổi. Như vậy thì mình mới đi với nhau lâu bền. Chính vì cái câu đó mà em mới bắt đầu em suy nghĩ lại, em nói người này có tâm. Có tâm thật mà. Lúc đó là có tâm đúng không? Có tâm thật. Xong rồi thì em cũng cố cho qua, nhưng mà thật sự lúc đó em vẫn đang lừa dối bản thân mình bằng cách là em tin là đêm đó không có chuyện gì hết. Em chỉ nghĩ là chắc là đi đánh bài, đi qua đêm mà nói dối em vậy thôi chứ không có chuyện gì hết. Thực ra cái chuyện đó cái chuyện cái chuyện mà có cái người đàn ông, cái người yêu của mình đó, mà họ thế này thế nọ thế kia, thì chắc chắn là không có cặp nào mà không có hết trơn á. Chỉ có điều họ dám nói ra hay là không nói ra, và mình biết hay là mình không biết thôi. Cho nên cái chuyện mà sau đó con tha thứ cho ba Joe, đó là một cái việc làm mà đúng hướng của con. Cô nghĩ là như vậy, cũng đủ bản lĩnh con làm được cái điều đó. Nhưng mà cô hỏi nè, cái lúc mà con yêu ba Joe ở nhà con đồng ý không? Dạ. Bố mẹ Lý con do? Joe là cái người mà hội tụ tất cả mọi điều mà mẹ con không thích. Đẹp trai là đã không thích rồi nè, showbiz là đã không thích rồi, nhỏ tuổi hơn là đã không thích nè. Hiện tại bố mẹ con đang sống ở Mỹ, không có gần gũi con gái. Nên khi mà tụi con quyết định cưới á, con gọi điện thoại qua để mà nói với gia đình trước. Mẹ con giống như là rất là sốc, tại vì không nghĩ là sớm và nhanh đến mức như vậy. Vậy còn bên gia đình của Joe là có ưng Trâm không? Hầu như tới ngay cả ngày cưới thì bố của bác Joe vẫn không chấp nhận. Và không tham gia cái tiệc cưới của bác Joe luôn. Ồ vậy à? Hai chồng bạn là cưới nhau là đến hôm nay đó là bao lâu rồi? Dạ hơn 2 tháng. Khoảng chừng hơn 2 tháng nay thì hai bên gia đình của hai em đã có một sự cải thiện nào chưa? Dạ có rồi. Và thật ra là mà nói là bên gia đình của Trâm rất là tâm lý, đó là một cái điều may mắn của bác Joe. Nhưng mà có một điều mà Trâm thiệt thòi hơn bác Joe ở chỗ là bố của mình lại không tâm lý. Đó là lý do vì sao mà ngày hôm nay bác Joe và Trâm ngồi ở đây ngày hôm nay, là cũng muốn thông qua chương trình để bố có thể xem. Bởi vì ngay ở vị trí là người con hoặc là người con dâu cũng không thể nào dám nói với người bố của mình đó là bố phải thay đổi cách nhìn đi, mà không dám nói. Nhưng mà thông qua cái chương trình này, bác Joe hy vọng một điều là bố sẽ có một cái nhìn đẹp hơn về Trâm. Bởi vì Trâm là một người hy sinh vì con của mình rất là nhiều rồi, cho nên là bố hãy thương Trâm như là thương con.
Bây giờ hai bạn về 2 tháng rưỡi này có cái tụi con còn gây lộn giống như hồi chưa lấy nhau không? Còn ghen tuông như hồi chưa lấy nhau không? Theo con nghĩ nha là sau khi cưới thì Joe thay đổi rất là nhiều. Nhưng mà con có cái sốc gần đây á, con nghĩ là cái phản ứng của con nó chỉ là bản năng của một người phụ nữ thôi. Thì đến tận năm nay con mới biết được sự thật, và con cũng biết được khoảng 10 ngày nay thôi. Thì nên cái cảm giác con bị lừa dối trong suốt những tháng qua á, đau lắm. Cái lòng tin trong con nó chắc chắn là nó không còn 100% như trước nữa. Nên con nghĩ là những cái mà nghi ngờ hay là ghen tuông chắc là nó sẽ bắt đầu từ bây giờ, nhưng mà con sẽ hạn chế ở mức tối đa. Nếu mà bây giờ con bắt đầu có cái cảm giác đó thì con sẽ là một người cực kỳ khổ. Khổ lắm luôn. Cái đó là cô nói thiệt. Và cái đó là mình lỗ chứ đâu có ai lỗ đâu. Cô nghĩ rằng như vậy nè, trong cái gia đình của con á, của hai vợ chồng con á, cái người giữ lửa, cái người lèo lái là Trâm, chứ không phải ba Rô. Lý do tại sao cô nói ba Rô là vì nè, thứ nhất ba Rô là người đàn ông, người con trai mà lại có cái tánh vô tâm nữa. Còn Trâm thì lại là ngược lại. Cho nên cô nghĩ rằng á, là cái gia đình con á, mà giữ được hay không là do con. Nhưng mà cô nghĩ rằng á, con đủ bản lĩnh cũng như là đủ cái thông minh để trong cái chiến lược sắp tới. Như hồi xưa là lúc mà ba Rô muốn cua con là phải có vạch chiến lược đàng hoàng. Thì bây giờ á, trong cái chiến lược giữ cái mái ấm gia đình con á, là con phải có chiến lược đàng hoàng, chứ không có bản năng nữa. Vừa qua thì tại vì tụi con là người của showbiz mà mình cũng đâu thể nào mà mình giấu giếm được những cái chuyện là nó đã xảy ra rồi. Cái cú sốc thì nãy giờ nói mình không muốn nói thẳng vô, nhưng mà ai cũng biết đó là cú sốc gì rồi. Nhưng mà cô nghĩ rằng á, là cái đó nó là rất nhỏ, rất nhỏ. Và cô mong rằng á, là sau cái chương trình này á, tụi con sẽ yêu nhau hơn. Gia đình hai bên, nhất là bố của Rô sẽ hiểu được con dâu của mình hơn. Và kết quả là tụi con sẽ có một em bé mà rất là xinh đẹp. Em có đồng ý với cái sự thay đổi của anh hay không? Hay em muốn gì hơn nữa? Phải để coi chứ. Phải để coi. Một Trước ngày đâu khi nói để được coi gì. cho hôn một cái gì. Đó, trời ơi, đó. Dạ, con hạnh phúc. Dạ, cảm ơn. Cảm ơn.